Vào ngày 20 tháng 9 năm 2025, một bản kiến nghị trực tuyến mang tên Công lý cho Vu Mông Lung đã chính thức được phát động trên nền tảng Ava. Đây là một tổ chức phi lợi nhuận quốc tế chuyên kết nối tiếng nói toàn cầu về nhân quyền, công lý và minh bạch thông tin. Chỉ trong vòng 9 ngày, bản kiến nghị đã nhận được hơn 150.000 chữ ký. Tính đến 20 giờ 28 phút ngày 2 tháng 10 năm 2025, theo giờ Việt Nam, con số này đã tăng lên 181.319 chữ ký. Điều này cho thấy sức lan tỏa mạnh mẽ và sự quan tâm đặc biệt của cộng đồng quốc tế, đặc biệt là giới trẻ, đối với vụ việc. Đây không chỉ là những con số, mà là hàng trăm nghìn nhịp tim đồng điệu, cùng vang lên tiếng nói chung cho công lý. Bản kiến nghị được khởi xướng bởi những người hâm mộ và cộng đồng quốc tế, những người quan tâm đến cái chết đầy uẩn khúc của nam diễn viên Trung Quốc Vu Mông Lung. Nội dung kêu gọi một cuộc điều tra độc lập, minh bạch và nếu xác định có hành vi phạm tội thì những cá nhân liên quan phải chịu trách nhiệm pháp lý. Đồng thời, bản kiến nghị cũng nhấn mạnh sự cần thiết phải có hỗ trợ pháp lý, tài chính và tâm lý cho gia đình nạn nhân. Những người đang oằn mình trong nỗi đau mất mát bất ngờ và sự im lặng lạnh lùng từ phía cơ quan chức năng. Vu Mông Lung qua đời vào ngày 11 tháng 9 năm 2025 sau một cú ngã từ tầng cao. Cảnh sát Trung Quốc nhanh chóng đưa ra kết luận tai nạn do uống rượu. Nhưng cho đến nay, kết quả khám nghiệm tử thi, video giám sát cũng như các chứng cứ then chốt vẫn chưa được công khai. Bên cạnh đó, các cuộc thảo luận trực tuyến tại Trung Quốc liên quan đến vụ việc liên tục bị kiểm duyệt, tạo nên một khoảng trống thông tin mờ mịt. Chính sự thiếu minh bạch ấy đã châm ngòi cho làn sóng nghi ngờ dữ dội trong dư luận, để lại câu hỏi lớn: liệu công lý có thực sự được tôn trọng hay đang bị chôn vùi trong im lặng và che giấu? Đáng chú ý, trong bản kiến nghị, những người khởi xướng còn kêu gọi sự hỗ trợ quốc tế. Họ đề nghị tổ chức theo dõi nhân quyền Human Rights Watch và tổ chức ân xá quốc tế Amnesty International theo dõi chặt chẽ vụ án này, đồng thời gây sức ép để các cơ quan có thẩm quyền phải chấp nhận một cơ chế điều tra độc lập, minh bạch và đáng tin cậy dưới sự giám sát quốc tế. Họ nhấn mạnh, chúng tôi hy vọng cộng đồng quốc tế sẽ tiếp tục chú ý đến các vấn đề rộng hơn về nhân quyền và tự do ngôn luận được nêu bật trong vụ án này. Không chỉ dừng lại ở đó, bản kiến nghị cũng cảnh báo về những rủi ro tiềm ẩn trong ngành công nghiệp giải trí. Người khởi xướng viết, để bảo vệ quyền sống và tự do cá nhân của những người làm việc trong ngành giải trí và để ngăn chặn bạo lực tiềm ẩn, bạo lực tình dục, bóc lột và lạm dụng quyền lực, cần thiết phải thiết lập các cơ chế giám sát và bảo vệ mạnh mẽ. Các cơ chế như vậy phải đảm bảo các quyền cơ bản, an toàn tại nơi làm việc và phẩm giá của các chuyên gia giải trí. Thông điệp này cho thấy vụ việc của Vu Mông Lung không chỉ đặt ra câu hỏi về sự thật đằng sau cái chết của anh, mà còn phơi bày một thực tế đáng lo ngại. Ngành giải trí tưởng chừng hào nhoáng lại tiềm ẩn những rủi ro, nơi quyền con người dễ bị tổn thương và sự im lặng đôi khi được mua bằng nỗi sợ hãi. Chính vì vậy, bản kiến nghị không đơn thuần là đòi lại công lý cho một cá nhân, mà còn hướng đến xây dựng một môi trường công bằng, an toàn và nhân văn hơn cho tất cả những người đang cống hiến trong lĩnh vực này. Điều khiến bản kiến nghị này trở nên đặc biệt không chỉ nằm ở số lượng chữ ký, mà ở giá trị biểu tượng của nó. Đây không còn là một vụ việc cá nhân, mà đã trở thành biểu tượng toàn cầu cho quyền con người và công lý. Mỗi chữ ký là một lời khẳng định rằng sự thật cần phải được nhìn nhận, trách nhiệm cần phải được làm rõ, và sự im lặng không thể nào xóa bỏ nỗi đau cũng như nghĩa vụ với nạn nhân. Hơn 181.000 chữ ký chính là 181.000 tiếng nói phản kháng bất công, là minh chứng cho sức mạnh cộng đồng khi con người cùng nhau cất tiếng nói. Nó cho thấy công lý không chỉ là quyền lợi riêng của một cá nhân đã mất, mà còn là trách nhiệm chung của toàn xã hội trong việc bảo vệ sự thật, nhân phẩm và quyền được sống trong một thế giới công bằng. Và như vậy, dù đã rời xa trần thế, Vu Mông Lung vẫn để lại cho thế giới một di sản tinh thần. Câu chuyện của anh nhắc nhở rằng công lý không bao giờ là điều xa vời, mà phải được đấu tranh từng ngày, từng giờ. Bản kiến nghị không chỉ là một văn bản, mà là ngọn đuốc soi sáng cho niềm tin, cho khát vọng về một xã hội minh bạch, nơi nhân quyền không thể bị chối bỏ.